có hai nội dung là à, nhóm người ăn nhiều tinh bột và nhóm người ăn sáng. Ăn sáng nhiều tinh bột đúng không? Số 2 là nhịn ăn sáng. Và số Dạ. 3 là những người đang ăn sáng bằng những bữa ăn cân bằng về đạm và đường bột. Đúng không Ừ, ạ? đúng rồi. Rồi. Thế ăn sáng nhiều tinh bột và nhịn ăn sáng thì hệ lụy là gì? Không kiểm soát được đường huyết, chỉ số đường huyết cao. Rồi, chỉ số đường huyết cao, Ừ, đường huyết tăng lên đột ngột đúng không? đúng rồi. Lúc Dạ. đấy thì tuyến nào phải làm việc? Tuyến tụy. Tuyến tụy phải làm việc, mà nó làm việc nhiều thì nó sẽ Bị suy yếu. suy yếu. Mà tuyến tụy bị suy yếu thì lúc đấy là đường kiểm soát đường ra vào máu là dễ, hay là lúc đấy là rất là khó khăn? Rất là dễ và dễ dẫn đến tiểu đường tuyếp À, 2, đúng tiểu đường rồi. tuyếp 2. Vậy là đấy chính là nguy cơ nha cả nhà nha. Đây là hôm qua nói về bữa sáng. Vậy thì cái bữa sáng là bữa quan trọng hay rất quan trọng à? Rất quan trọng. Quan trọng. Rất quan ăn trọng. ăn sáng đúng thì cả ngày hôm đấy là cái đường huyết của mình nó sẽ rất là ổn định Ổn định. đúng không ạ? Nó không Đúng bị rồi. dao động nhiều. Còn nếu mà mình ăn sáng nó không chuẩn một cái thì cả ngày hôm đấy đường huyết của mình nó sẽ bị rối loạn hết lên. Cho nên là mình sẽ phải thấy rất là may mắn cho mình là mình đang có cái bữa ăn cân bằng về đạm, về đường bột, đầy đủ chất xơ, và đặc biệt là chỉ số đường huyết rất thấp, đúng không? Thì đấy Rồi. chính là một bữa ăn lành mạnh F1 của Herbalife. Và học xong đến bài thứ tư thì mình sâu chuỗi lại, và mình biết rằng là cái bữa ăn đấy nó giúp cho mình. Bài số một mình hiểu rằng F1 là bữa ăn calo thấp, đúng không? Bài Đúng số rồi. 2 mình hiểu rằng là bữa ăn lành mạnh sẽ giúp cho mình cung cấp được thêm nước cho cơ thể. Và Ừ. bài số 3 mình hiểu rằng đây là dinh dưỡng tế bào. Ừ. F1 chính là dinh dưỡng tế bào, đúng không ạ? Giúp cho mình Ừ. dinh dưỡng tế bào, giúp cho mình hấp thu nhanh, hấp thu tối ưu, và hỗ Ừ. trợ đào thải độc tố và khôi phục đường tiêu hóa, đúng không? Có đúng nội dung bài 3 về dinh dưỡng tế bào mình Đúng được đúng. học là Đúng rồi. Herbalife là dinh dưỡng tế bào, đúng không Dinh dưỡng ạ? tế bào. Ừ. Học bài 4 thì mình hiểu rằng là Herbalife F1 chính là bữa ăn có chỉ số Đường huyết thấp. đường huyết thấp, đúng không ạ? Vậy thì thông qua mỗi một bài là mình cần phải hiểu được là cái đặc điểm của cái sản phẩm bữa ăn F1 liên quan đến nội dung của bài đấy là gì nhé cả nhà. Ừ. Nè, rồi thì đấy là mình ôn lại một tí của nội dung của bài số 4. Bốn. Hôm Bốn. nay mình sang bài số 5. Bài 4 và bài 5 là hai bài có cái sự liên quan đến nhau. Chưa ạ? Nó đều liên quan đến chỉ số đường huyết hết. Thế thì à, liên quan đến cái chỉ số về đường huyết thì chúng ta sẽ nói chủ yếu về nhóm chất nào, cả nhà có biết không? Nói về đường huyết thì nói về Mình nói nhóm chất nào? Nhà mình biết không GI ạ? đúng không chị? Đúng rồi, nói về GI là mình sẽ nói về cái Chỉ số đường huyết à? chỉ số đường huyết. Thế thì cái chỉ số đường huyết đấy Cái là gì cơ bà? Rất nó là thuốc này rất bực rồi nó cơ. sẽ liên quan đến cái nhóm chất nào mà mình đang ăn uống hàng ngày, nhà mình có biết không? Khi nói về đường huyết là mình hay nói về nhóm chất nào? Nhóm đường Tinh bột. Dạ. Đường bột. Đường tinh bột phải. Nhóm đường bột à? Nhóm đường bột, đúng không ạ? Là trong đó có nhóm tinh bột và rau cũng đều có đường bột. Đúng rồi. Thế nhà mình thử nhắc lại xem là hiện nay là mình có bao nhiêu các cái nhóm chất mà cơ thể mình cần và mình đang đưa vào cơ thể mình hàng ngày. Chất dinh dưỡng, thuốc đạm, vitamin, Rồi hình như khoáng nguyên chất. tắc bàn tay đúng không chị Hả? Cái đọc đi xem nào. À, 30% là đạm, 30% là béo tốt, và 40% là nhóm đường bột và carbon hydrate đó chị. Em nhớ là quy tắc bàn tay là như vậy. Rồi nhóm đa lượng và nhóm vi lượng. Ừ. Dạ. Đấy là công thức 30 40. 30 là công thức dinh dưỡng cân bằng,
Còn đâu các cái nhóm chất mà cơ thể hàng ngày nó cần và mình cần phải đưa vào, đầu tiên đấy chính là nhóm chất đạm, đúng không? Đạm. Số Rồi 2 thứ là tư nhóm chất đường protein. bột. Số 3 là nhóm chất béo. 4 là vitamin khoáng chất, đúng không? Còn lại những cái chất khác thì nó không gọi là dinh dưỡng. Ví dụ nước thì không phải là dinh dưỡng và chất xơ cũng không phải là cung cấp dinh dưỡng, nhưng mà nó lại có vai trò vô cùng quan trọng đối với sức khỏe, đúng không cả nhà? Thế thì Dạ đúng. khi nói về khái niệm chỉ số đường huyết là nói về nhóm chất bột đường, chưa ạ? Vậy thì nói về nhóm chất bột đường thì nó là những cái món ăn nào thì được được xếp vào cái nhóm chất này? Những cái loại món ăn nào, thức ăn nào, cái nhóm thức ăn nào thì được xếp vào nhóm chất bột đường ạ? Cả nhà mình có biết không? Dạ, là, là cơm, rồi bánh mì đó, những cái nhóm là nằm nhóm đường bột, là nhóm có tinh bột á. Ừ. Nhóm có tinh bột. À, nhóm có tinh bột đấy chính là cơm, đúng không? Cơm có phải là cái nhóm đấy không? Dạ đúng. Có. Nhóm chất bột đường. Bởi vì cái này rất nhiều người nhầm lẫn và không có đủ những cái thông tin liên quan đến cái nhóm chất bột đường. Nhóm chất bột đường thì bao gồm có tinh bột, ví dụ như là cơm, bún, phở, đúng không? Bánh mì. Đấy. Thì đấy gọi là nhóm số 1. Cái số 2 thuộc nhóm chất bột đường đấy chính là rau, củ, quả, đúng không? Cái số 3 chính là hoa quả, trái cây. Bánh kẹo có thuộc nhóm này không? Có. Bánh kẹo, đường, đúng không? Đường thuộc nhóm chất bột đường mà, đường, sữa này, rồi nước ngọt có phải không? Có. Rượu bia. Cho nên là nhiều người nói tôi có ăn ít cơm tại sao tôi vẫn béo, nhưng mà rượu bia thì uống tì tì, đúng không ạ? Thì đấy chính là những cái thứ mà vẫn thuộc nhóm chất bột đường. Đó. Bánh kẹo, đường, sữa, nước ngọt, rồi các loại ví dụ chè hay là trà sữa có thuộc nhóm chất này không? Có. Ừ. Vậy là nhóm chất bột đường là cái nhóm chất là ngoài tinh bột ra thì rau củ quả hoa quả cũng là thuộc cái nhóm này, đúng không ạ? Cho nên là nhiều người thì cứ nói rằng là tôi sợ béo nên tôi không ăn cơm, nhưng mà tôi cứ ăn một bữa cơm thì có khi phải vài bát rau. Học bài 1 rồi, một bát rau luộc thì cũng calo cũng gọi là ngang ngửa với một bát cơm nhỉ cả nhà, đúng không? Cũng 100 calo nếu mà bát nhỏ, 100 calo, hoặc nếu mà cái bát lớn lớn mà đầy bát ấy cũng phải 200 calo nếu mà ăn rau, và đấy là rau luộc chưa tính là rau xào, đúng không? Vậy nên là cái câu chuyện là mình phải hiểu rằng là đã là chất bột đường thì cơm, bún, miến, cháo, phở hay rau củ quả trái cây nó cũng y hệt nhau, chỉ có nó khác nhau ở một vài cái điểm. Ví dụ như là rau củ quả thì chất xơ nó nhiều hơn, đúng không? Đó. Đó thì đấy chính là cái gọi là nhóm chất bột đường nhá. Cả nhà hình dung chưa ạ? Được chưa? Nhóm chất bột đường chính là cái nhóm mà cung cấp đường bột cho cơ thể. Dạ. Và cái nhóm này chính là cái nhóm mà sẽ cung cấp cái năng lượng là nhiều nhất cho cơ thể nhé cả nhà. Theo công thức dinh dưỡng cân bằng của Herbalife thì khoảng 40% cái lượng calo mình nạp vào một ngày là phải cung cấp từ cái nhóm chất này. Chưa ạ? Đó. Rồi. Thế thì đấy chính là khi nói về khái niệm chỉ số đường huyết thì mình cần phải nói về cái nhóm chất gọi là chất bột đường. Tại sao mà cơ thể của mình lại cần nhóm chất bột đường? Thì cả nhà hãy cùng theo dõi lên đây xem là tại sao mà mình lại cần phải cung cấp nhóm chất bột đường cho cơ thể nha. Mỗi một cái nhóm chất thì nó đều có cái vai trò nhất định đối với cơ thể, đối với sức khỏe của mình. Thì nhóm chất bột đường cũng như vậy. Thì vì cái lý do mà cơ thể mình cần chất bột đường ấy, thì cái chất này chính là nguồn năng lượng chính cho cơ thể và não. Giống như Hải vừa chia sẻ đấy, là khoảng bao nhiêu phần trăm? Tối bốn thiểu mươi là phần trăm 40%. Ví dụ như là một ngày mình nạp vào 1.200 calo, đúng không? Thì 40% cái calo đấy phải được cung cấp từ nhóm chất bột đường. Đấy là tối thiểu. Còn đâu
có khi phải 50-60% năng lượng được cung cấp từ cái nhóm này cơ. Và nó đấy chính là cái nguồn năng lượng à, cung cấp cho cơ thể và cho não. Thế thì trong cái các cơ quan trong cơ thể của mình nó hoạt động ấy, thì có một cái bộ phận đấy chính là não. Não ở trên đầu đây đúng không cả nhà, là cái cơ quan mà nó sẽ lấy năng lượng từ nhóm chất bột đường thôi, nó không lấy năng lượng từ chất béo với chất đạm đâu. Nhà mình hiểu ý này không ạ? Cho nên là một số cái chế độ ăn kiêng, nhà mình có biết là có một số chế độ ăn kiêng là người ta cắt cái gì ạ? Đường bột, tinh bột luôn gì. Đúng rồi, cắt đường bột, cắt tinh bột. Thế thì những cái chế độ ăn kiêng đấy mà áp dụng lâu dài thì nó sẽ rất là nguy hiểm, bởi vì nó bị cắt mất năng lượng dành cho não, Não. đúng không? Cho nên là ăn kiêng kiểu đấy lâu ngày là đầu óc nó cứ đơ đơ đó đấy, vì não nó không, nó thiếu năng lượng mà, người mình cứ ngớ ngẩn đơ đơ ra đấy, bởi vì là mình cắt mất nguồn năng lượng cung cấp cho não, chính là nhóm chất bột đường, đúng không? Một số chế độ ăn kiêng là cắt đấy, cắt cái nhóm chất đấy, hình dung ạ? Thì đấy chính là cái lý do mình cần phải cung cấp chất bột đường, bởi vì đây là cái nhóm chất cung cấp năng lượng chính cho cơ thể, chiếm phần rất lớn. Dạ. Và nó giúp thỏa mãn cơn đói, và cái việc mà ăn chất bột đường nó thỏa mãn cơn đói rất nhanh, đúng không? Ví dụ bây giờ mà mình bị tụt đường huyết ấy, đói hoa mắt chóng mặt buồn rủn chân tay, là lúc đấy là phải nạp ngay một cốc nước đường hoặc một cái kẹo hoặc cái bánh, nạp vào khẩn cấp, đúng không? Chứ còn lúc đấy mà mình ăn những cái thứ mà nó không có ngọt hoặc là nó ít cái chỉ số đường huyết thấp ấy, thì cái đường máu của mình nó không lên kịp đâu. Vậy là cho nên là cái vai trò của cái nhóm chất này nó là giúp thỏa mãn cơn đói, có nghĩa là nó cấp cứu trong trường hợp mà mình bị đói rất nhanh, đúng không? Lúc mà mình bị đói đấy, và Giang là hay rơi vào tình trạng bị tụt đường huyết, đúng không? Thế thì cái lúc tụt đường huyết đấy là phải xử lý khẩn cấp bằng cách là phải đưa đồ ngọt vào, đúng không? Phải uống nước đường, uống trà gừng, hoặc là phải ăn bánh ăn kẹo thì đường huyết nó mới lên khẩn cấp được. Chứ còn nếu mà lúc đấy mà ăn quả dưa chuột vào nữa thì lâu lắm, lâu lâu thì đường máu nó mới lâu lên đó, nó lâu hết buồn rủn chân tay đó. Và cái vai trò số 3 đấy chính là nguồn cung cấp chất xơ và các dưỡng chất thực vật, đúng không ạ? Chất bột đường chính là nguồn là từ thực vật, đúng không? Từ cây cỏ hoa quả rau củ quả, gọi là từ thực vật đấy. Rồi. Thì cái thực vật đấy chính là nguồn cung cấp chất xơ. Chất xơ là chính là cái chất mà nằm trong nhóm chất bột đường, để mình hình dung không ạ? Thế nên là muốn cung cấp chất xơ thì phải ăn chất bột đường. Và cái nhu cầu chất xơ cơ thể mình cần tối thiểu một ngày khoảng 25 gram. Và đương nhiên là nhóm chất bột đường nó là từ thực vật, cho nên là nó cung cấp các dưỡng chất từ thực vật. Và nhà mình biết rằng là cái dưỡng chất từ thực vật là một trong những cái thành phần giúp cho cơ thể của mình chống oxy hóa rất mạnh. Đi xuống thì nếu mà chưa rõ thì phải tự đi tra cứu nhé. Cái học chuyên sâu là phải có cái tính tự tra cứu. Ví dụ như khi Hải nói rằng là dưỡng chất thực vật, hoặc là khi Hải nói là chống oxy hóa, thì cô chú anh chị hãy chủ động đi tìm kiếm cái kiến thức về những cái khái niệm về những cái đấy đi ạ. Được chưa? Chống oxy hóa là một cái điều gì đấy mà bây giờ rất rất nhiều người đang tìm kiếm những cái đồ ăn thức uống mà nó có cái khả năng đấy, khả năng chống oxy hóa. Chống oxy hóa là nôm na là giống như giúp cơ thể mình đào thải độc tố, chống lại các gốc tự do ấy. Có nghĩa là xử lý những cái thứ mà gây hại cho sức khỏe cơ thể của mình. Thì những cái thực phẩm mà nó có tác dụng chống oxy hóa bây giờ nó là một trong những cái xu hướng rất rất nhiều người ta tìm kiếm. Và chia sẻ với cả nhà thì dinh dưỡng Herbalife là một trong những cái thực phẩm chống oxy hóa rất mạnh, tính kiềm, và có cái khả năng chống oxy hóa, chống lại gốc tự do, bảo vệ cơ thể khỏi gốc tự do. Đó thì cái chất thực vật này, dưỡng chất thực vật này nó có khả năng chống oxy hóa rất mạnh. Và đấy là lý do tại sao mà có những con vật nó chỉ sống được hàng trăm năm, như con rùa, đúng không? Nhưng mà có những loại cây sống được hàng nghìn năm. Là mình có bao giờ đặt câu hỏi là tại sao có những loại cây sống được nghìn năm mà con vật hoặc con người thì cùng lắm cũng chỉ vài trăm năm? Vì là cái khả năng chống cái sự khắc nghiệt của thời tiết, cũng như chống lại cái gọi là oxy hóa của cái cây nó tốt hơn là cái con vật, cái động vật. Cho nên là nếu như mình ăn nhiều thực vật thì mình sẽ khả năng chống oxy hóa, chống lại các cái tác động tiêu cực đến cơ thể của mình tốt hơn. Đấy là lý do mà rất nhiều bây giờ trường phái ăn chay, ăn thực dưỡng ấy,
Nhà mình thấy những cái trường phái có những cái trào lưu đấy không? Ăn chay Có. rồi ăn thực Có dưỡng rồi hả? ăn thiên về organic ấy, ăn Đúng về rồi. thiên về thuần về thực vật đấy, là bởi Có. vì nó có một cái lý do như vậy. Ngoài cái việc là thực vật thì nó ít chất béo xấu, ít cholesterol, thì thực vật nó là một trong những cái nguồn cung cấp dưỡng chất thực vật, và những cái dưỡng chất đấy nó có khả năng chống oxy hóa. Dạ nha, cho nên là mình đang ăn dinh dưỡng Herbalife là chuẩn xác đấy, chính là dinh dưỡng 100% đến từ thực vật và chứa rất nhiều chất chống oxy hóa. Dạ, thì đấy là lý do mà mình cần cần cung cấp chất bột đường. Và khi nói về chỉ số đường huyết là nói về nhóm chất này cả nhà nha. Vậy thì chỉ số đường huyết, ở đây mình sẽ tìm hiểu một cái khái niệm là chỉ số đường huyết và chỉ số tải đường. Chỉ số đường huyết GI, viết tắt GI, tiếng Anh là Glycemic Index, là chỉ số đánh giá mức độ ảnh hưởng của thực phẩm giàu chất bột đường tới lượng đường trong máu. Vì thế này thì cũng nhiều người sẽ không hiểu được đâu. Nhưng mà hiểu cụ thể là nó như thế này. Hải sẽ lấy một ví dụ để cho cả nhà dễ hiểu nha. Rồi, bây giờ mình sẽ chú ý lên đây ạ. Hải sẽ lấy một ví dụ nha. Ví dụ như bây giờ là Ừ. lấy ví dụ về cơm đi chẳng hạn. Trong một bát cơm, ừ, trong một bát cơm nhá, có 50 gram chất bột đường cả nhà nhé. Thông tin đấy ạ, trong một bát cơm trắng là nó có khoảng 50 gram chất bột đường. Rồi, thế thì Không sau cần. khi mà ăn cái bát cơm này xong, khoảng 1-2 tiếng sau, cái quá trình tiêu hóa xong, thì sẽ có khoảng chỉ số đường huyết của cơm là hình như hơn 90. Nhưng mà lấy tròn thành 90 cho nó dễ này. Thì sau khi mà ăn cái bát cơm này xong, khoảng 1-2 tiếng sau, thì khoảng 90% cái lượng đường của bát cơm này nó sẽ được vận chuyển vào trong máu của mình. Thì đâu đó nó cỡ khoảng tầm 45 gram đường sẽ đi vào máu. Còn đâu còn lại nó sẽ tích lũy, tích trữ ở những cái nơi khác. Nhà mình hiểu đến đây đã hiểu chưa ạ? Hiểu rồi mình nói hiểu đi để Hải tiếp tục ạ. Mới lại. Trong một bát cơm nó có hơn 50 gram chất bột đường, được chưa ạ? Rồi. Sau khi ăn cái bát cơm ấy xong, thì không phải 50 gram chất bột đường này đều được vào máu của mình hết, mà nó chỉ có 90% thôi. Thì có nghĩa rằng là 90% nhân 50 gram thì nó có khoảng 45 gram đường, bột Bốn đường năm năm đi rồi. được Ừ. đi vào máu của mình. Thì cái chỉ số 90 này này là chỉ số đường huyết của cơm. Ai gạch lên màn hình đấy? Không thấy. Đừng gạch lên màn hình. Thế ạ? Không không Đến màn hình không thấy. rồi, không sao, đừng gạch lên màn hình nữa là được. Bây giờ nhà mình đã hiểu cái 90 chính là gọi là chỉ số đường huyết của cơm chưa ạ? Bởi vì cái bài Rồi. ngày hôm nay là mình học là chỉ số đường huyết của thực phẩm mà. Đúng không? Ừ. Mỗi một thực phẩm nó sẽ có một cái chỉ số đường huyết khác nhau. Ví dụ như là của cơm là khoảng hơn 90 thì phải. Nhưng mà Hải làm tròn xuống thành 90 nhá. Thì mình hiểu là chỉ số đường huyết chính là cái mức độ, cái phần trăm, cái lượng đường của cái thực phẩm đấy nó sẽ được đi vào trong máu của mình sau khi mình ăn cái thực phẩm đấy. Dạ, tức là sau khi mình ăn một bát cơm thì nó sẽ có 45 trên 50 gram đường của cái bát cơm đấy nó sẽ được vận chuyển vào trong máu của mình. Nhà mình rõ ý này chưa ạ? Thì Đó rồi. cái số 90 đấy chính là chỉ số đường huyết của cơm, chưa ạ? Tức là Ừ. phần trăm cái lượng đường trong một bát cơm nó sẽ được vận chuyển vào máu của mình sau khi mình ăn cái bát cơm đấy. Chưa? Tương tự như vậy thì cái bữa ăn F1 của mình sẽ là chỉ số đường huyết, nếu mà vị bánh quy là bao nhiêu nhà mình biết không? 17 thôi. 10 F1 17 là chỉ số, là GI của F1. Mà trong hộp F1 này, một khẩu phần ăn có 5 gram đường thôi. Một khẩu phần ăn F1 của mình có 5 gram đường, mà chỉ số đường huyết của F1 là 17. Có nghĩa rằng là 17% của 5 gram đường thì đâu đó nó chưa đến 1 gram đường của mình sẽ được vận chuyển vào máu sau khi ăn F1.
Nhà mình thấy sự khác biệt giữa cơm và đường và F1 chưa? Chỉ số đường huyết của cơm và chỉ số đường huyết của F1 chưa ạ? Một cái là 17 và một cái là 90. Trong một khẩu phần F1 có 5 gram đường thôi. Trên bao bì người ta ghi rất rõ đấy ạ. Và chỉ số đường huyết của F1 vị bánh quy là 17. Có nghĩa là sau khi mình ăn một khẩu phần F1 thì 17% nhân với 5 gram đường, tức là chưa đến 1 gram đường được đi vào trong máu của mình. Đấy là lý do tại sao mà F1 được gọi là thực phẩm có chỉ số đường huyết thấp. Còn cơm thì được xếp vào nhóm thực phẩm có chỉ số đường huyết rất cao. Chưa ạ? Nhà mình đã rõ cái phần này không? Có rõ phần này không? Vậy nên là ở đây định nghĩa chỉ số đường huyết thì mình hiểu nôm na là gì? Là cái lượng đường nó sẽ được đi vào máu của mình sau khi mình ăn một cái món ăn nào đấy. Dạ, sau khi mình ăn một bát cơm thì khoảng bao nhiêu phần trăm đường của bát cơm sẽ được đưa vào máu của mình. Sau khi mình ăn một quả chuối thì bao nhiêu phần trăm đường của quả chuối sẽ được vận chuyển vào trong máu của mình. Thì cái tỷ lệ bao nhiêu phần trăm đấy được gọi là chỉ số đường huyết của cái món ăn đấy. Rõ không cả nhà? Ha, không sao, cứ ghi lại. Không rõ về đọc lại, đến bao giờ rõ thì thôi. Cái này rất dễ hiểu. Dạ. Thì đấy là chỉ số đường huyết của thực phẩm nha. Đó. Còn đâu cái khái niệm số 2 là chỉ số tải đường thì mình cứ hiểu nôm na là lượng đường có trong một cái thực phẩm đấy. Ví dụ lượng đường trong một bát cơm, lượng đường trong một cốc F1, lượng đường trong một quả chuối, lượng đường trong một quả cam là bao nhiêu gam đấy. Thì đấy gọi là chỉ số về tải đường. Ha. Tiếp, tùy theo cái mức độ đường huyết của thực phẩm, người ta phân ra chất bột đường làm 3 loại, 3 nhóm. Thứ nhất là nhóm có chỉ số đường huyết thấp thì là người ta quy định là từ 0 đến 5 năm là thấp. Trung bình là từ 56 đến 69. Còn cao là từ 70 đến 100. Đó, tương ứng với ba mức này là giống như ba màu đèn giao thông ấy. Thấp là đèn xanh, trung bình là đèn vàng và cao là đèn đỏ. Vậy thì khi tham gia giao thông thì gặp đèn đỏ thì phải làm sao? Dừng. Vượt đèn đỏ thì sao? Thì là dừng lại. Nếu mà vượt thì sao? Vượt thì bị bắt. Công an bắt. Vượt thì là một là bị bắt, hai là gây tai nạn, đúng không ạ? Nhưng Đúng mà rồi. trong giao thông thì là tai nạn giao thông, còn trong ăn uống thì sẽ bị tai nạn ăn uống, đúng không? Tai nạn ăn uống chính là huyết áp, tim mạch, tiểu đường, mỡ máu, mỡ gan, bệnh gút, béo phì. Đó. Thế thì thực phẩm có chỉ số đường huyết người ta chia làm 3 mức như vậy, và đương nhiên rồi mỗi một cái loại thì nó có các đặc điểm khác nhau. Chỉ số đường huyết thấp thì tiêu hóa từ từ, hấp thu từ từ, đường huyết tăng lên chậm chậm chứ nó không tăng đột biến, và giải phóng năng lượng vào trong máu của mình nó cũng từ từ. Còn đâu ngược lại là chỉ số đường huyết cao thì cái đặc điểm của nó là ngược lại, là tiêu hóa và hấp thu cực nhanh và mức đường huyết dao động rất mạnh, đúng không? Ăn xong một cái là đường trong máu mình có thể tăng vọt lên ngay lập tức được, và một lúc sau thì nó tụt thêm hẳn. Giải phóng năng lượng cũng rất là nhanh. Cho nên là ăn những cái thực phẩm có chỉ số đường huyết cao ấy có hai nguy cơ rất là rõ rệt. Một là rối loạn đường huyết dẫn đến tiểu đường, hai là thừa cân tích mỡ. Bởi vì cái lượng đường huyết trong thực phẩm nó nhiều quá, nó vào trong máu của mình một cách đột biến như vậy, thì tuyến tụy nó điều tiết insulin để nó đưa cái lượng đường đấy nó ra khỏi, bớt ra bớt đi, đúng không ạ? Vậy thì nó vận chuyển từ máu thì nó phải xếp vào chỗ khác đấy chứ, đúng không? Nó đưa ra khỏi đường trong, ra khỏi, bớt đường trong máu của mình ra thì nó phải đi tích vào những chỗ khác chứ, đúng không? Ví dụ đồ của mình ở trong cái phòng này mà nó chật quá thì mình bốc thì nó phải để sang chỗ khác chứ đâu có vứt đi được đâu, đúng không? Cho nên là nó sẽ tích thành mỡ ở gan, ở nội tạng, ở rất nhiều các cái bộ phận khác. Cho nên là khi mà ăn cứ nhiều những cái thực phẩm mà có chỉ số đường huyết cao ấy thì có hai cái nguy cơ rất là rõ. Một là bị rối loạn đường huyết, tiểu đường, hai chính là bị tích mỡ, thừa cân. Chưa ạ? Đấy là phân loại. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ đi tìm hiểu từng loại. Chỉ số đường huyết cao là trên 70 thì cái loại này nó sẽ được tiêu hóa nhanh chóng và tạo ra sự tăng giảm mạnh về mức đường huyết. Hôm qua mình học bài số 4 rồi, đúng không? Mình biết rằng là nếu như mình ăn những cái thực phẩm có chỉ số đường huyết cao thì đường máu của mình nó dao động rất mạnh. Nó có thể lên vù một phát, xong lúc sau nó sẽ tụt xuống rất nhanh, bởi vì insulin điều tiết và làm giảm lượng đường trong máu rất là nhanh, cho nên là khiến cơ thể mình nhanh chóng tụt đường huyết. Đấy là lý do tại sao mà sáng ra ăn bát phở gió to, hoặc ngày xưa Hải là khoái khẩu về ăn xôi buổi sáng, nhưng mà chỉ đến 9-10 giờ là bắt đầu hoa mắt chóng mặt, vì là đấy là những cái thực phẩm có chỉ số đường huyết rất là cao.
Ví dụ một vài món ăn có chỉ số đường huyết cao này: cơm trắng này, ăn cháo này, bánh mì trắng, khoai tây chiên, bánh ngọt, ngô Mỹ, dưa hấu, nước ngọt, mì gói, mì tôm, xôi, vân vân. Thế thì ai có thể phát biểu, ai có thể nói xem là những cái món ăn mà Hải vừa đọc ấy, mà trên màn hình ấy, thì nhà mình nhận ra là đặc điểm của những món ăn đấy là gì? Ai biết? Mở mic lên. Những món ăn này là những món ăn có đặc điểm gì? Em thấy là cái thứ nhất là nó ngọt đó chị, và thứ Ừ. hai nữa là cái tinh bột của nó là thường là nhuyễn đó chị. Ừ. Ví dụ như bánh mì, bánh quy hoặc là khoai tây, em thấy nó tinh bột nó bị nhuyễn, nó bị mất chất xơ. à, và cái đồ ăn chế biến sẵn như mì tôm là chế biến sẵn rồi, bánh quy Ừ. cũng là chế biến sẵn, Ừ. với lại nước ngọt cũng là chế biến sẵn đó chị. Ừ. Ừ. Dạ, em xin hết. Rồi. Rất dễ để nhận diện đúng không? Tức là à, có hai cái thứ mà mình có thể nhận diện được rất là rõ những cái đồ ăn này. Đầu tiên là cái cách thức là chế biến ra những cái đồ ăn này, tức là đây là những cái thực phẩm mà chế biến tương đối là kỹ, và tinh bột nó là tinh chế đúng không? Ví dụ như là để làm ra được cây bánh mì thì đầu tiên là từ hạt lúa mì đúng không? Sau đấy người ta sẽ xay ra thành bột, xong người ta sẽ ủ, xong người ta cho men vào đấy, thế xong người ta nặn thành cái bánh mì, xong rồi người ta lại đưa vào lò nướng ở nhiệt độ cao thì nó mới thành cái bánh mì cho mình ăn. Nhà mình hình dung cái cách chế biến cái món ăn đấy chưa ạ? Để được cái bánh mì mình ăn đấy thì cái công đoạn chế biến nó trải qua rất nhiều lần chế biến, gọi là tinh chế. Đấy là những cái loại thực phẩm chứa tinh bột nhưng mà là tinh bột tinh chế, tức là trải qua rất nhiều lần chế biến. Thế thì khi mà trải qua nhiều lần chế biến như vậy thì cái dinh dưỡng trong cái thực phẩm đấy nó còn hay là mất? Nó mất. Nó mất. Và Đúng số rồi. 2 là bình thường những cái nhóm này nó cũng thuộc cái nhóm chất nguồn gốc từ thực vật, thì bình thường nó phải cung cấp nhiều chất xơ. Nhưng mà nếu cách chế biến như này thì cái hàm lượng chất xơ thì sao ạ? Bị loại bỏ hết. Tôi cũng bị bỏ, không Đúng có. rồi. Đúng rồi, tức là chất xơ thì bị giảm, dinh dưỡng thì bị giảm, và còn lại duy nhất trong cái thực phẩm này chính là bột và đường, đúng không ạ? Đó. Thế thì cái đặc điểm mà rất dễ nhận biết của cái nhóm thực phẩm chỉ số đường huyết cao đấy là tinh bột tinh chế, chế biến rất kỹ, và dinh dưỡng thì không còn nhiều, và chất xơ cũng bị giảm đi rất nhiều, thậm chí là không còn chất xơ. Và đấy chính là những cái món ăn nhanh, những cái món mà chế biến nhiều lần, chế biến kỹ, đúng không ạ? Và chỉ số đường huyết của nó rất là cao. Đó, thì khi mình ăn những cái thực phẩm này vào mà ăn nhiều thì nó sẽ trổ quả ngay, đấy chính là đường huyết sẽ bị rối loạn và mình sẽ có nguy cơ bị tích mỡ thừa cân. Nhưng mà nó lại có một cái đặc điểm, đấy là những cái món ăn này mặc dù chỉ số đường huyết cao, không tốt, nhưng mà nó lại ngon. Đúng hay rất đúng? Đúng rồi. Dạ, đúng rồi. Dễ Ngon. ăn à. Rồi. Ngon. Xong nó lại Dạ. còn rẻ. Dạ. Nó có rẻ không? Có Dạ rẻ. rẻ. Ừ. Tức là Dễ nó ăn, ngon, dễ nhai. xong nó lại còn rẻ. Nó chỉ có Ừ. mỗi là không tốt thôi, chứ còn nó vừa ngon nó vừa rẻ, đúng không ạ? Đó, thì đấy là cái nhóm chỉ số đường huyết cao, và đây chính là nhóm mà khiến cho mình có nguy cơ bị rối loạn đường huyết nếu mình ăn nhiều. Hoặc sáng ra là hay toàn ăn mấy cái món tinh bột tinh chế mà chỉ số đường huyết cao. Trung bình thì nó sẽ ở cái khúc giữa, và thông thường những cái món ăn có chỉ số đường huyết trung bình thì nó kết hợp giữa cả hai, tức là vừa là chỉ số đường huyết cao vừa chỉ số đường huyết thấp. Ví dụ như cái bánh thì bên ngoài nó là bánh mì là chỉ số đường huyết cao, nhưng bên trong nó lại kẹp rau, đúng không? Nó kẹp rau với kẹp thịt đấy thì nó lại thấp, cho nên là nó giảm cái mức đường huyết của những cái món ăn này xuống. Hoặc là hoa quả thì nó cũng có nhiều chất xơ nữa. Hôm qua Hải có nói với cả nhà rằng là một trong những cái thành phần mà rất là tốt cho sức khỏe mà cơ thể rất cần đấy chính là chất xơ. Và chất xơ chính là một trong những cái nhóm chất mà nó sẽ hỗ trợ cho cái việc kiểm soát đường huyết rất là hiệu quả. Cho nên những thực phẩm giàu chất xơ chính là những cái thực phẩm mà thông thường nó sẽ có chỉ số đường huyết thấp. Dạ. Đấy là cái nhóm trung bình. Còn cái nhóm thấp là nhóm có chứa carbon hydrate, tức là chứa đường bột được tiêu hóa chậm, làm tăng mức độ insulin và glucose, làm tăng mức độ insulin và glucose trong máu từ từ, tức là đường và nó sẽ tăng trong máu của mình từ từ và tương đối là thấp. Khi mình ăn chế độ GI thấp giúp cải thiện đường huyết, giảm kháng insulin, giảm nguy cơ mắc các biến chứng đái tháo đường,
cải thiện mức cholesterol trong máu, giảm nguy cơ mắc bệnh về mạch máu. Chưa ạ? Vậy là cái thực phẩm có chỉ số đường huyết thấp là nó có rất nhiều các cái lợi ích và kiểm soát đường huyết, tạo cảm giác no lâu và hỗ trợ kiểm soát cân nặng. Thực phẩm có chỉ số đường huyết thấp thì nó sẽ nhiều chất xơ, và chất xơ là một trong những cái chất mà giúp mình no lâu, kiểm soát cái cơn đói, cung cấp năng lượng bền vững và hỗ trợ sức khỏe tim mạch. Ví dụ như một số món ăn có chỉ số đường huyết thấp đấy là chuối, ngô nếp, vừa bên kia cao là ngô Mỹ, nhưng ở đây là ngô nếp, đậu phộng hay còn gọi là lạc ấy, khoai lang, táo, cà chua, yến mạch, gạo lứt, đậu nành và bữa ăn lành mạnh F1. Vậy thì nhìn vào đây thì nhà mình thấy rằng là cái thấp với cái cao nó có cái sự khác nhau, đấy chính là những cái thực phẩm có chỉ số đường huyết thấp thì thường là ăn ở dạng nguyên bản, đúng không ạ? Ít chế biến đi chế biến lại, đúng không? Cái ví dụ khoai là ăn cả củ luôn, không nghiền thành bột, không nặn thành bánh, không rán thành bánh khoai nữa, mà ăn khoai luộc, đúng chưa? Hoặc là ngô thì ăn luộc lên ăn thôi, chứ cũng không ờ, chiên lên giống như kiểu là ở nhà hàng là hay đến ăn cơm là hay ăn tiệc là đầu bữa là hay gọi một đĩa ngô chiên, đúng không? Thịt ngô ở đây chính là luộc. Vậy thì cái đặc điểm của những thực phẩm chỉ số đường huyết thấp đấy chính là chế biến tối, hoặc là ăn ở dạng nguyên bản, ăn tươi, ăn sống, hoặc ăn cả vỏ. Nếu mà hoa quả mà những cái quả nào mà nó ăn được cả vỏ thì ăn cả vỏ nha, bởi vì ấy, cái lớp vỏ của hoa quả nó là cái lớp mà chứa rất nhiều chất chống oxy hóa, cho nên là hoa quả mà ăn mà lại gọt vỏ vứt đi ấy, thì là nó sẽ bỏ hết những cái phần quan trọng nhất là cái phần mà chất chống oxy hóa, bởi vì cái chất đấy nó nằm ở cái vỏ. Dạ, cho nên những cái quả nào mà ăn được cả vỏ mà nó sạch thì phải ăn cả vỏ. Ví dụ quả táo, đúng không ạ? Nhiều người là ăn táo vứt hết vỏ đi, nhưng mà trừ trường hợp mà cái táo ấy nó đảm bảo nhé, chứ táo mà có thuốc Rồi. sâu hay như nào đấy thì gọt vỏ đi là đúng rồi. Dạ, ăn táo, hoặc là thay vì là ăn hoa quả ăn cả miếng thì lại cứ ép ra nước. Chất xơ nó là một trong những cái thứ mà giúp hỗ trợ kiểm soát đường huyết, kiểm soát cân nặng rất hiệu quả, thì lại vắt ra nước uống xong bỏ chất xơ đi. Thì đấy là cái cách để mình ăn thực phẩm có chỉ số đường huyết cao. Và có một cái đặc điểm nữa là cái thực phẩm có chỉ số đường huyết cao thấp ấy thì nó sẽ liên quan cả đến cách chế biến nhé. Hãy lấy ví dụ này để cho nhà mình hình dung này. Nếu mà cô chú anh chị ăn cà rốt sống ấy, thì chỉ số đường huyết của nó khoảng tầm hơn 10 thì phải. Nhưng mà nếu mà luộc lên hoặc nấu canh xương các thứ thì chỉ số đường huyết của cà rốt lúc đấy nó sẽ lên khoảng hơn 80. Là mình hình dung ra là cũng là cà rốt nhưng mà cách chế biến nó sẽ làm biến đổi chỉ số đường huyết. Được chưa ạ? Hoặc là ví dụ như cũng là gạo, mà nếu như mình ăn cơm thì chỉ số đường huyết thấp, nhưng mình nấu cháo thì đường huyết lại cao. Vì sao lại như vậy? Biết không cả nhà? Nên nó liên quan Con đến cách nghĩ chế là biến. Là cách chế cái biến. cái chất xơ của trong cháo nó không còn, và chất xơ trong cơm thì lại còn nhiều hơn. Ừ. Tức là cái cách mà ninh nhừ nấu kỹ nó sẽ làm tăng Ừ. đường, Tăng đường làm lên. tăng đường của cái thức ăn ấy lên, đúng không ạ? Hoặc là ví dụ như là cũng là gạo nếp, nếu mình thổi sôi thì có thể chỉ số đường huyết của nó thấp, nhưng mà mình nấu bánh chưng thì nó sẽ cao hơn, vì là cái việc nấu bánh chưng là mình ninh nhừ, Nên đúng nhiều không? hơn. Bánh chưng là mình phải ninh cả 10 tiếng 12 tiếng thì mới có một cái bánh chưng, nhưng mà thổi sôi thì khoảng 1-2 tiếng, đúng không ạ? Thế thì cái câu chuyện ở đây chính là cái cách chế biến nó sẽ làm biến đổi cái lượng đường trong thực phẩm. Vậy thì thông qua cái phần học như này thì mình cần phải áp dụng thay đổi cái điều gì trong cách chế biến hàng ngày của mình? Chế biến thực phẩm là chế vừa tiến tới thôi, không Đúng rồi. không nhiều hoặc quá. hoặc là phải ăn tươi ăn sống, Đúng rồi, đúng ăn không? sống. Ăn tươi ăn sống, ăn cả vỏ, À, thay vì là ninh nhừ nấu kỹ, đúng không? Hoặc đúng. là rau thì rau tươi rau sống nó sẽ tốt hơn, chỉ số đường huyết thấp hơn, chất xơ nhiều hơn là rau luộc. Cái Đúng. rau mà luộc lên rồi thì cái nó cũng làm tăng tăng cái đường của cái rau ấy. Là mình hiểu như này không nhá? Cho nên À, là cái cách chế biến thực phẩm nó sẽ quyết định
cái việc là chỉ số đường huyết của cái thực phẩm đấy nó sẽ biến đổi đấy, đúng không ạ? Hạn chế ninh nhừ nấu kỹ. Vậy thì ở đây là nó có một cái phần phân biệt này này, cao thấp này nó rất rõ đúng không? Thực phẩm chứa nhiều nhóm tinh bột tinh chế, cơm cháo, bún miến phở thì được là gọi là xếp vào nhóm chỉ số đường huyết cao. Chế biến theo cách ninh nhừ, chiên xào, chế biến sẵn này là những cái đồ ăn nhanh ấy là đường huyết cao. Thực phẩm có nhiều đường là kẹo, bánh, nước ngọt thì đương nhiên rồi, đúng không ạ? Nhiều đường thì nó phải là đường huyết cao. Những cái hoa quả nhiệt đới mà sấy khô hoặc là sấy khô, ví dụ mít, xoài, sầu riêng, nhãn, là những loại thực phẩm có hoa quả thực phẩm có chỉ số đường huyết cao. Còn ngược lại thì là bên thấp thì là thực phẩm từ ngũ cốc nguyên hạt như gạo lứt, yến mạch, gạo mâm bữa ăn lành mạnh, chế biến đơn giản, luộc hấp và ít tẩm ướp gia vị. Trái cây ôn đới, bên kia là trái cây nhiệt đới, ví dụ như mít, sầu riêng là những cái quả mà rất ngọt, đúng không ạ? Thì đương nhiên là chỉ số đường huyết của nó cao hơn. Còn những cái quả nhạt như là ổi, táo hoặc những quả mọng ấy, những quả nhiều nước và nhiều chất xơ ấy, thì chỉ số đường huyết của nó thấp. Hoặc là rau tươi đó. Nhà mình đã rõ cái việc là phân biệt chỉ số đường huyết cao thấp chưa ạ? Vậy thì bây giờ để khỏe, để tránh nguy cơ bị rối loạn đường huyết, tránh nguy cơ bị tích mỡ, thì mình sẽ sử dụng những loại thực phẩm có chỉ số đường huyết cao hay thấp đây? Có chỉ số đường huyết thấp. Này, đúng rồi, chỉ số đường huyết thấp ha. Rất dễ phân biệt đúng không? Ừ. Và bữa ăn F1 thì có chỉ số đường huyết rất thấp. Trên vỏ hộp nhà mình có để ý là nó có cái tem màu vàng kia không? Cái tem đấy là của Bộ Y tế Việt Nam chứng nhận đấy. Low GI tức là chỉ số đường huyết thấp, đúng không ạ? Không phải sản phẩm nào cũng được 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 dán cái tem này đâu nhá. F1 của Việt Nam là một trong những cái bữa ăn cực kỳ đẳng cấp, cho nên là đã được Bộ Y tế chứng nhận là có chỉ số đường huyết rất là thấp. Và của F1 chỉ từ 17 đến 29. Cái vị mà 17 đấy chính là vị bánh quy, bởi vì cái vị bánh quy ít đường nhất và nhiều xơ nhất. Nhà mình có thể dơ lên đọc. Có một vài cái vị thì mình có thể là đưa lên so sánh. Nếu mà là quy kem thì F1 có 5 gram đường, xơ là 4,9 gram. Còn đâu các vị khác thì đường của nó khoảng 9 đến 10 gram, xơ của nó khoảng 3,25 gram thôi. Đấy, thì đấy để mình hiểu rằng là những thực phẩm mà chất xơ nó nhiều ấy thì đường huyết nó sẽ rất là thấp. Ngay kể cả trong F1 cũng như vậy thôi. Chưa ạ? Và cái đường huyết của F1 là từ 17 đến 29, vị thấp nhất là 17 và vị cao nhất là 29. Nghĩa là sao? Có nghĩa là trong một khẩu phần F1, ví dụ vị bánh quy là có 5 gram đường và chỉ có 17% của 5 gram đấy nó sẽ được vận chuyển vào máu của mình, đâu đó chưa đến 1 gram đường. Đấy là lý do tại sao mình ăn F1 đường huyết của mình nó tăng từ từ, đúng không ạ? Nó tăng chậm, nó không tăng đột biến. Cho nên là khi mà mình ăn những cái bữa ăn có chỉ số đường huyết thấp, đường huyết của mình nó tăng từ từ như vậy và nó giảm từ từ như vậy thì tuyến tụy có phải làm việc vất vả không? Không. Không, đúng không ạ? Tuyến tụy Ờ, sẽ làm việc rất nhàn hạ, bởi vì cái việc mình biết cách ăn uống nó đã điều tiết được đường huyết rồi. Tuyến tụy chỉ làm việc khi mà cái lượng đường được đưa vào trong máu của mình nó nhanh và nó nhiều, nó đột ngột quá, thì lúc đấy tuyến tụy nó phải điều tiết insulin để xử lý. Còn đâu bây giờ mình tự biết điều tiết từ cái miệng của mình, từ nguồn đầu vào rồi, thì lúc đấy là cái tuyến ấy nó rất là khỏe. Chưa ạ? Thế thì khi mình chưa có tiểu đường, mình ăn như vậy thì tránh nguy cơ bị rối loạn đường huyết. Thế còn cái người mắc tiểu đường rồi thì ăn những thực phẩm có chỉ số đường huyết thấp như vậy thì có tốt không? Theo Em cả nghĩ cũng nhà, tốt đó chị, những cái tốt, người nhưng mà mình mà phải quá tốt kết luôn hợp chứ. cái bữa ăn nào. bị tiểu đường rồi thì bữa ăn F1 cũng chính là một trong những cái Quá bữa ăn giúp tốt. cho mình kiểm soát đường huyết cực kỳ Đúng tuyệt rồi, vời. đúng Tại rồi. sao tiểu đường lại phải uống thuốc tiểu đường? Tại Để sao? kéo cái đường huyết Uống xuống, hạ insulin đường huyết. nó mạnh lên và kéo cái đường huyết xuống. Thuốc tiểu đường để cho người ta ổn định cái đường huyết này, để cho nó không bị tăng vọt lên hoặc cũng không bị tụt sâu quá, đúng không? thế Đúng rồi. thì thế thì nếu như mình biết cách ăn uống mà mình kiểm soát đường huyết bằng cái việc là đưa thực phẩm đúng vào rồi ấy, thì lúc đấy có cần phải sử dụng thuốc tiểu đường nhiều quá nữa không? Hay là có bác sĩ có chỉ định là sẽ giảm liều thuốc không? Nó Giảm sẽ quá chứ, giảm giảm. quá đi chứ, bởi vì nguyên cái việc mình Ờ, ăn và lối sống của mình đã tự ổn định được lượng đường trong máu rồi, thì cần gì phải hỗ trợ của thuốc tiểu đường nhiều nữa. Nhà mình hiểu ý này không ạ? Cho nên là rất nhiều người bị mắc tiểu đường
thì khi họ đến chương trình này họ biết cách thay đổi thói quen lối sống, và họ biết cách lựa chọn thực phẩm, biết cách chế biến thực phẩm, và họ tự cân bằng được cái đường huyết của họ thông qua cái việc là ăn uống. Thì rất nhiều người trước đây đã phụ thuộc hoàn toàn vào insulin, thì sau khi trải nghiệm chương trình là đã không còn bị phụ thuộc vào insulin nữa. Bác sĩ đã chỉ định có những người không cần phải tiêm insulin, rồi có những người mà uống thuốc nó rất là liều rất cao. Sau khi trải nghiệm chương trình, bác sĩ giúp cho họ là giảm liều. Hoặc là có những người mà mới bị tiểu đường, mới uống thuốc, mà sau khi biết chương trình này họ biết cách ổn định đường huyết bằng cách ăn uống, thì họ không cần phải dùng thuốc tiểu đường nữa. Tiểu đường thì đương nhiên là bệnh mãn tính thì không khỏi, là mình hiểu ý này nhá. Nhưng quan trọng là nếu như mình biết cách ăn uống thì tự mình ổn định được đường huyết bằng chế độ ăn rồi, thì không cần phải dùng thuốc nữa. Để mình rõ ý này không nha. Và cái bữa ăn F1, tại sao trong chương trình này người ta lại thiết kế cho mình ăn vào bữa sáng và ăn vào bữa chiều? Thì nó có rất nhiều nguyên nhân của cái việc là ăn F1 vào bữa chiều, nhưng mà nó có một cái nguyên nhân đấy, chính là cái bữa F1 vào buổi chiều nó sẽ hỗ trợ cho mình ổn định đường huyết rất hiệu quả. Nên mình phải hiểu rằng là cái bữa phụ vào buổi chiều là cái bữa bắt buộc phải ăn, đúng không ạ? Bởi vì là nếu như mình không ăn thì từ lúc ăn trưa đến lúc ăn tối nó 6-7 tiếng đồng hồ, thì cái thời gian ấy nó quá dài và cái lượng đường trong máu của mình nó sẽ bị hạn. Vậy thì cái bữa 4 giờ chiều chính là cái bữa để mình không ngăn cho cái việc đường của mình nó không bị tụt. Nhà mình hiểu ý này không? Thế nhưng mà nếu 4 giờ chiều mình ăn những cái loại món ăn chỉ số đường huyết cao, ví dụ như mình ăn bánh, ăn kẹo, mình ăn chè, ăn cháo, hoặc mình uống trà sữa, hoặc là mình ăn những cái thực phẩm, đồ ăn nhanh mà nó có quá nhiều đường, cũng như là hoặc là thậm chí mình ăn hoa quả ngọt. Thế thì cái lúc mà 4 giờ chiều là đường của mình nó bắt đầu tụt rồi, đúng không ạ? Mà mình đưa những cái thực phẩm có chỉ số đường huyết cao kiểu như Hải vừa nói đấy, thì cái đường trong máu của mình ngay lập tức nó lại tăng vọt lên. Mình hiểu ý này không ạ? Thì nó lại là một trong những cái điều không tốt cho cái tuyến tụy, đúng không? Bởi vì cứ khi đường mà trong máu bị vọt lên thì tuyến tụy lại phải điều tiết insulin để làm việc. Nhà mình rõ ý này không ạ? Thế thì 4 giờ chiều là bắt buộc phải ăn. Nhưng quan trọng, nếu mà ăn những cái thực phẩm chỉ số đường huyết cao thì nguy cơ bị tiểu đường vẫn diễn ra như bình thường. Hoặc là đã bị tiểu đường rồi mà cái bữa đấy ăn mà lại vẫn ăn những cái kiểu như vậy, thì vẫn bị rối loạn đường huyết và vẫn có nguy cơ bị biến chứng như thường. Nhưng mà nếu 4 giờ chiều mà ăn F1 thì điều gì xảy ra theo cả nhà? Sẽ ăn 4 giờ chiều sẽ điều chỉnh được đường huyết rất là ổn định. Cái lúc 4 giờ chiều là cái lúc mà cơ thể mình bắt đầu đường huyết nó đi xuống, đúng không Đúng ạ? không? Và bắt À, đầu là cơ thể của mình nó cũng cạn dần về năng Bị lượng, đói. đúng à, không? Nó cũng bắt đúng đầu rồi. là có cái xuất hiện cảm giác đói rồi. Vậy thì lúc À, đấy mà mình ăn F1 vào thì đấy chính là lý tưởng. Bởi à, vì cái bữa F1 đấy nó sẽ giúp cho mình kiểm soát cơn đói. Có nghĩa là chuẩn bị đói rồi mình đưa một cái lượng năng lượng có 90 calo vào thì rất là vừa phải. Nhà mình đúng hiểu rồi. ý này không ạ? Và đồng À, thời là cái bữa ăn đấy chỉ số đường huyết của nó rất thấp, lượng đường đi vào máu của mình nó sẽ rất là ít, cho nên nó sẽ làm cho cái đường trong máu mình dao động rất nhẹ nhàng. à, Hiểu ý này không ạ? Còn cái bữa đấy mà nhịn không ăn gì thì còn nguy hiểm nữa, đúng không ạ? Nhịn không ăn gì thì thứ nhất là nó đói, mà nó đói là bữa tối là sẽ ăn vồ vập và sẽ ăn một cách ngấu nghiến vào cái bữa tối luôn, đúng không ạ? Mà tối mà ăn nhiều thì điều gì xảy ra nhà mình biết rồi đấy, đúng không ạ? Rồi à, chưa kể là bữa đấy mà nó không có thì cái đường huyết của mình nó sẽ bị tụt rất là thê thảm, thì cũng không được, đúng không ạ? Nó tụt quá cũng không được, mà nó bị tăng quá cũng không xong. Vậy thì cái giải pháp là bữa 4 giờ chiều là phải ăn F1 để giúp ổn định đường huyết, giúp cho đường huyết tránh bị rối loạn và giúp kiểm soát cân nặng hiệu quả, đúng không à, ạ? Chứ 4 à, giờ chiều mà lại ăn những cái gì mà nó ngọt hoặc calo nó cao vào thì làm sao mà giảm được cân, đúng không? Bởi vì cái lúc 4 giờ chiều là cái lúc mà bắt đầu cơ thể của mình nó hết năng lượng, đúng không? Thì lúc đấy bắt đầu xuất hiện cơn đói, thì cái cơ chế của cơ thể của mình là thiếu năng lượng, thì nó sẽ tự đốt mỡ của mình để nó thành năng lượng cho cơ thể mình hoạt động. Nhà mình hiểu không? Lúc đói đấy ạ, cái lúc mà mình đói là chính là cái lúc cơ thể mình nó phải huy động cái năng lượng dự trữ, chính là mỡ, nó đốt để cho cái mỡ đấy nó thành năng lượng để cho mình hoạt động. Thế thì nếu cái lúc đấy mà nó đang đốt mỡ như vậy, mình đưa F1 vào có 90 calo thì nó vẫn tiếp tục đốt được mỡ. Còn lúc đấy mà mình táng một cốc trà sữa vào thì thôi xong rồi đấy, là nó lại nạp thêm năng lượng để cho nó tích mỡ. Để mình rõ ý này không ạ? Đấy là lý do tại sao ăn 4 giờ chiều bằng F1, được chưa ạ?
Cho nên là chúng ta có sau cái phần mà Hải huấn luyện về cái lý do tại sao ăn F1 4 giờ chiều, cô chú anh chị có nghiêm túc với việc là ăn bữa chiều bằng F1 không? Có đấy, Đấy, rất là tốt. đấy là lý do. Và chương trình này nó rất là khoa học, không phải tự dưng mà nó có những cái hướng dẫn như vậy đâu. Rồi, À, ứng dụng. Học xong đấy phải biết ứng dụng. Thứ nhất là biết phân biệt và lựa chọn thực phẩm có chỉ số đường huyết thấp. Thì đấy chính là nội dung vào đầu buổi đấy. Thì sau khi học xong cái phần này thì nhà mình đã rõ ràng về cái cách để mình nhận biết được đâu là chỉ số đường huyết thấp, đường huyết cao chưa? Được chưa ạ? rồi, Rồi, số 2 là thay đổi cách chế biến, ưu tiên luộc hấp và hạn chế ninh nhì nấu tiếp kỹ. theo như Rồi, và cái áp dụng số 3 là mình ăn ngược. Ăn ngược cái thực tế là đây là một chế độ ăn rất là khoa học, không phải chỉ những người tiểu đường hay những người tăng cân giảm cân mới ăn, mà đây là một cái chế độ ăn uống khoa học ai cũng cần. Ăn ngược có nghĩa là gọi là ăn ngược theo kiểu là ngày xưa là mình ăn xuôi là theo kiểu ngồi xuống mâm là mình hay xới cơm mình ăn luôn đúng không? Thì bây rồi, giờ mình sẽ thay đổi lại một tí thứ tự ăn, là đầu tiên mình ngồi xuống mâm mình sẽ ăn thịt trước, ăn đạm trước. Sau đấy mình ăn rau xanh và cuối cùng là mình sẽ ăn cơm với lại để lại một ít thức ăn để mình ăn cuối cùng. Thì cái chế độ ăn ngược này nó rất nhiều những cái lợi ích, trong đấy nó có cái lợi ích liên quan đến kiểm soát đường huyết. Dạ. Lợi ích đầu tiên của việc ăn ngược này nó sẽ giúp cho mình ăn nhạt, tránh nguy cơ bị huyết áp, tim mạch. Vì là khi mình ăn thịt trước là mình sẽ phải có xu hướng là mình ăn thịt luộc, chứ mình không ăn thịt rang thịt kho mà ăn vã thịt được. Đúng hay rất đúng, đúng không ạ? rồi, Vậy là mình sẽ ăn nhạt. Đấy là cái lợi ích đầu tiên. Lợi ích số 2 của việc ăn đạm trước đấy là để giúp cho mình được ăn nhiều đạm hơn, ăn được nhiều thịt hơn đấy. Cơ thể của mình ấy, là hôm sau mình học đến bài đạm mình sẽ biết là cái cách ăn, cái lượng thịt mình đưa vào trong cơ thể của mình là rất thiếu. Nên là rồi, khi mà mình ăn ngồi xuống mâm mà mình gắp thịt mình ăn trước đấy thì mình sẽ ăn được nhiều, đúng không ạ? Vì lúc vâng, đấy bụng mình đang đói mà, chứ còn nếu mà mình ngồi xuống mâm mình ăn cơm với ăn rau trước là no mất rồi, xong rồi lúc sau ăn thêm được một ít thịt thì lại thiếu. Thế thì cái lợi ích số 2 của ăn ngược đấy là ăn được nhiều thịt, ăn được nhiều protein. Và lợi ích số 3 chính là hỗ trợ kiểm soát đường huyết. Thịt là đạm, chính là không có đường huyết đúng không? Đạm là thuộc nhóm protein. Số 2 là rau xanh, thì rau xanh là nhóm mà có nhiều chất xơ cho nên chỉ số đường huyết thấp, cho nên là mình ăn rau vào trước. Chưa ạ? Tinh bột là cơm thì là cái nhóm có chỉ số đường huyết rất là cao, bởi vì cơm trắng chính là tinh bột tinh chế, đúng không? Cho nên là nếu mình ăn thịt vào trước này, mình hình dung là cái dạ dày của mình ấy, là mình xếp thịt xuống trước, sau mình xếp rau lên thứ hai, và cuối cùng là mình xếp cơm lên thứ ba. Thế thì cái việc mà nó như vậy ấy, thì cái lượng đường trong cơm nó rất cao. Khi mà ở bên dưới nó có thịt có rau rồi thì cái việc mà giải phóng đường từ cơm vào trong máu của mình nó sẽ bị chậm lại. Và đấy là cách để mình kiểm soát đường huyết hiệu quả. Và đấy cũng chính là cách để kiểm soát cân nặng luôn. Chứ chứ không thì cái lúc mà mình đến bữa là lúc mình đang đói đúng không? Ngay lập tức mình xới một bát cơm mình ăn vồ ăn vập ăn cái cơm trắng của mình ấy, thì cái việc mà ăn như vậy thì cái đường trong máu của mình nó sẽ tăng lên rất nhanh, bởi vì mình đưa cơm vào trước. Nhà mình rõ cái lợi ích của việc ăn ngược này chưa? Rõ không? rõ rồi, rõ rồi. Thế có thể đi chia sẻ lại với người khác cái cách ăn này được không? Nói được không? Được, được, nói được. Nghe được Đấy, rồi. đấy chính là cái cách để mình có thể tiếp cận người khác đấy. Ví dụ ngồi À, tâm sự với một bà hàng xóm thì tê bà thay vì là buôn dưa lê bán dưa leo những cái chuyện trên trời dưới biển thì hỏi bà một câu là thế nhà bà ăn uống thế nào, ngồi xuống mâm bà gắp cái gì trước. Thế bà bảo tôi là đâm cơm tôi ăn trước. Thế là lúc đấy là vận dụng cái kiến thức này ra mà để chia sẻ với họ, cho gieo hạt cho họ, giúp cho họ đi. Rồi họ lại tò mò, họ bảo ô thế có cái sao lại có cái gì hay thế, học ở đâu đấy, thì mời vào lớp học, đúng không ạ? à, Đó, tất cả những kiến thức mà mình được học trong chương trình đều là những cái thứ để mình có thể mang đi cho người khác, đúng không ạ? Đều là cái thứ mà mình có thể mang đi để mình cho người khác với cả nhà. Đấy, thì đấy là cái nội dung của cái bài số 5. Đúng không ạ? Không xem là còn cái gì nữa không? Đấy là nội dung của bài số 5 nha. Ăn ngược rồi, hết rồi. Bài 5 có bài tập là thực hiện một khảo sát nhỏ,
Tìm hai người có vấn đề rối loạn chuyển hóa đường huyết tiểu đường và hỏi về chế độ ăn của họ trong ngày như thế nào, ghi lại và chúng ta sẽ thực hành. Là mình hiểu cái bài tập này không? Giống như là cái ví dụ mà Hải vừa hướng dẫn cả nhà đấy, đúng không? Ví Dạ. dụ như mình biết có người bạn của mình bị tiểu đường thì mình hỏi thăm họ, sức khỏe của họ. Sau đấy mình hỏi là thế bà, chế độ ăn của người tiểu đường thì bà đang thực hiện thế nào? Thế người ta bảo tôi ăn thế này thế nọ thế kia. Sau hỏi là thế bây giờ ngồi xuống mâm bàn món gì trước, đúng không? Thế người ta bảo xuống mâm tôi đơm cơm tôi ăn trước. Thì mình vận dụng cái kiến thức mình được học trong cái bài ngày hôm nay đấy, là mình cái kiến thức về ăn ngược ấy, đúng không? Và mình nói với họ, thế mình nói là thế bây giờ đấy bà có muốn cải thiện cái vấn đề tiểu đường đường huyết của bà không, thì tôi đang tham gia một lớp học ăn, thì tôi giới thiệu bà đến lớp thì bà tìm hiểu xem cái lớp này nó có hay không. Nếu hay thì bà đăng ký vào học thử một lớp giống như tôi, đúng không ạ? Cái cách để mà kết nối để giúp đỡ người khác biết đến chương trình của mình ấy, nó càng đơn giản thì nó càng dễ thực hiện, đúng không ạ? Chứ mình cứ nói cao siêu quá thì nó lại khó nhỉ. Lúc đấy lại đi giới thiệu cơ chế sản phẩm này nó thế này thế nọ thế kia, thì cái đấy nó chưa dễ đối với những người mới, được chưa ạ? Nhưng mà Dạ. cái việc mà mình kể về trải nghiệm của mình, sau đấy mình kết nối họ biết đến chương trình này nó dễ hơn rất nhiều, đúng không ạ? Chọn cách dễ, cách nào dễ thì chọn, đúng không cả nhà nha? Ừ. Đó, thì đấy là nội dung của bài về chỉ số đường huyết của thực phẩm. Thì có ai có câu hỏi gì cho nội dung bài này không? Có hỏi gì không? Dạ. Hoặc là có muốn chia sẻ cảm nhận về bài học ngày hôm nay không? Cô chú anh chị nào muốn chia sẻ xem là mình học bài hôm nay mình thích nhất nó chỗ nào? Ừ. Hoặc có chỗ nào mà mình chưa biết hôm nay mình rõ hơn không? Chị Hải ơi, cho em hỏi chút ạ. Ừ. Cái GI với là cái GL á chị, hai cái đó có khác nhau cái gì không chị? GI là mức độ cái tỷ lệ phần trăm lượng đường được đưa vào trong máu của mình, còn GL là lượng đường trong một cái khẩu phần ăn đấy. Ví dụ lượng đường trong một bát cơm là 50 gram, 50 gram chất bột đường, đúng không? Nhưng GI chính là có 90% cái lượng đường của 50 gram đấy sẽ được sau khi tiêu hóa sẽ được vận chuyển vào trong máu của mình thôi. Thì cái 90 đấy chính là GI, còn 50 gram đấy chính là GL. Vậy chị cho em hỏi cái gì là cái GI thì nó sẽ không thay đổi, còn cái GL là do mình ăn nhiều hay ăn ít là sẽ thay đổi thôi. Đúng rồi, ví dụ em ăn một bát cơm nhỏ thì cái GL là khoảng 50 gram, nhưng em ăn một bát tô lớn thì nó sẽ phải tầm bao nhiêu gram đó. Đó. Dạ dạ. Còn cái GI là luôn luôn là khoảng 90% cái lượng đường trong cái bát cơm ấy nó sẽ được giải phóng vào trong máu của em sau khi em ăn cái bát cơm đấy. Vậy thì Ha. cái GI mình dễ thống kê hơn, tại vì nó là cái số liệu sẵn rồi, còn cái GL thì tùy thuộc vào cái người đã ăn nhiều hay ít đúng không? Thì lại Nhiều khi vào giờ vào hỏi anh Google là anh ấy sẽ trả Dạ. lời luôn. Thì anh ấy bảo ví dụ 100 gram cơm là bao nhiêu, cung cấp bao nhiêu đường bột, thế thì mình Dạ sẽ xem là người người đấy ăn mấy trăm gram cơm thì mình sẽ biết dạ rằng dạ. là cái tổng lượng đường họ sẽ đưa vào cơ thể là bao nhiêu. Còn đâu GI thì nó không thay đổi. Thì Dạ có dạ. cái lát nữa Hải sẽ gửi cái bảng chỉ số đường huyết của thực phẩm vào trong nhóm để nhà mình lưu về nhé, để mình tham khảo và mình có thể mình dùng cái đó để mình chia sẻ với bạn bè của mình, đúng không? Thế mình hỏi Dạ là dạ. thế bà hay ăn cái món nào trong những cái món này? Thế người ta lại bảo tôi thì rất thích ăn bánh mì. Như tiểu đường nhiều người hay thích ăn bánh mì trắng ấy, đúng không? Thế nhưng mà họ bảo là cứ đưa cái gì ngọt ngọt thì dễ nảy nên bảo tôi bị tiểu đường tôi không ăn được đâu. Thế nhưng mà những cái thứ mà không ngọt giống như cơm hay bánh mì có ngọt lắm đâu, nhưng mà đường huyết của nó thì sao? Khủng khiếp luôn. Dạ Nên dạ. là nhiều người là mắc cái bệnh là sợ ngọt nhưng mà không sợ đường. Không sợ đường. Sợ ngọt có nghĩa là đưa vào miệng mà thấy Dạ ngọt đúng. đấy là sợ, nhưng mà không Dạ. hiểu rằng những cái thực phẩm không ngọt nhưng mà rất nhiều đường thì lại không sợ, đúng không ạ? Đến lúc thì đường huyết nó lại lên cao nữa, cứ uống thuốc tiểu đường vẫn lên, vẫn phải uống tăng liều thì lại không biết lý do gì sao. Ừ. Thế Em học có người xong bạn giống mà vậy đó. học xong Dạ bài này thì mình hiểu được chưa, mình giải thích được không? dạ dạ. Nhá, cho nên là mình bây giờ mình học xong thì mình không được mắc cái bệnh là sợ ngọt chứ không sợ đường. Việc của mình là phải đi tìm hiểu về kiến thức, đúng không? Nếu như mình chưa rõ thì mình tra cứu mình xem là cái thực phẩm này là lượng đường của nó là bao nhiêu, hoặc là mình sẽ tra cứu xem đường huyết của cái thực phẩm này là bao nhiêu, đúng không? Đấy. Thế nên là bánh mì cứ đổ cho là bánh mì ăn nó có ngọt đâu, nhưng mà ăn thì rõ nhiều. Đường huyết của bánh mì vừa đấy nhà mình nhìn thấy chín mấy đấy. Hơn cả có khi ngang cả cơm trắng hoặc hơn cả cơm trắng, đúng không ạ? Đấy, cho nên là
nói chung là phải có kiến thức thì nó mới định hướng được sức khỏe, đúng không? Còn nếu mà mình không có kiến thức là mình sẽ rất loay hoay đấy cả nhà. Mình biết thì mình sẽ chủ động kiểm soát được, rất là dễ. Rồi, hết chưa? Còn câu hỏi nào nữa không cả nhà? Thảo còn câu hỏi nào nữa không? Dạ không chị, em chỉ thắc mắc nhiêu đó nè. Ừ. Dạ, Ok. dừng lại mọi người khác hỏi. Ừ. Có cô chú anh chị nào muốn hỏi không? Không muốn hỏi nữa thì mình sẽ dừng bài hôm nay ở đây cả nhà nhé. À, Cô chú anh chị học cái khóa dinh dưỡng 7 buổi này, mình có thấy là cái kiến thức về dinh dưỡng của mình tăng lên được chút nào không? Có Dạ chứ. có có đâu. chứ, tăng hơn đấy. Có. Học đi học lại nó gửi hơn chứ. Chị Chuyên Hải ơi, sâu cho này. em hỏi cái bữa chị Hường có nói về cái buổi mà 30 buổi chị, thì cái đó mình liên hệ chị Hường hỏi để đăng ký học hay sao chị? Cái đó thì chị cũng không rõ lắm đâu, chờ mấy hôm nữa chị Hường về nhé. Mình Dạ bây giờ rồi. như này, cái số 1 là mình học cái cầm tay chỉ việc hôm vừa rồi ấy, thì nó mới chỉ là lý thuyết thôi. Nhà mình thấy thế không ạ? Dạ Gần đúng như rồi, thực là chỉ là hành. lý thuyết và cưỡi ngựa xem hoa. Thế nhưng mà cái thứ mình cần phải làm sau cái khóa học cầm tay chỉ việc là mình phải thực hành những cái lý thuyết mình đã học. Ví dụ mình thực hành cái việc là phải đều đặn gửi bảng khảo sát, hoặc là thực hành cái việc đều đặn là phải đi chia sẻ để tìm hiểu cái vấn đề về sức khỏe của những cái người mà mình, người vòng ảnh hưởng của mình, đúng không ạ? Xong là mình thực hành cái phần số 2 là có một cái bài mà hướng dẫn về cái 7 cái bước mà tư vấn đấy, 7-8 bước mà tư vấn ấy. Có đúng là mình được học cái lý thuyết đấy không? Cái phần mà về coaching đấy, 8 bước đấy ạ. Thì cái việc đấy là mình phải về mình thực hành. Thực hành có nghĩa là gì? Có nghĩa là mình chép bài này, sau mình học cái bài 8 bước đấy này, sau đấy mình tìm một người để luyện với mình cái kịch bản đấy này, sau đấy thì mình có thể là tìm những cái người mà người thân bạn bè hoặc chính những người mà người ta tham gia khảo sát đấy, thì mình nói với họ là tôi bây giờ tôi đang học đến cái module là về tư vấn về sức khỏe, thì bạn cho tôi khoảng 30 phút để tôi thực hành cái bài tư vấn, hiểu không ạ? Thì mình thực hành với chính cái người tham gia khảo sát đấy, đúng không? Thực hành cái bài mà 8 bước mình được học đấy, đúng không? Mà thực hành mà nếu mà lỡ mà thực hành xuất sắc thì người ta lại bảo, người ta lại quyết định tham gia chương trình, thì đấy là khách hàng, đúng không? Vậy nên là lý thuyết thì học như thế thôi, còn quan trọng là về phải thực hành. Còn nếu mà học xong để đấy thì nó không có điều gì xảy ra, đúng không? Và cái chương trình này được thiết kế theo cái hướng là cung cấp lý thuyết nhưng mà nó phải thực hành, đúng không ạ? Thì thực hành chính là những cái bài tập mà mình đã được giao trong cái khóa vừa rồi đấy. Thì bây giờ mình quay về mình làm lại những cái bài tập ấy đi, làm cái bài tập gửi khảo sát đi, làm cái bài tập thực hiện 8 bước tư vấn đi, dạ. Rồi làm cái bài tập là tính về, ví dụ học về kế hoạch trả thưởng thì mình làm bài tập về tính về chi phí đi, mình tính về cái mức cái thu nhập đi. Ví dụ bây giờ mình có mục tiêu mình muốn có 10 triệu một tháng, thì bây giờ mình lên một cái kế hoạch đi, nếu tôi muốn có 10 triệu một tháng thì tôi cần có bao nhiêu khách hàng, và mỗi khách hàng đấy họ sử dụng bao nhiêu sản phẩm, họ sử dụng những sản phẩm gì, cái sản phẩm đấy bao nhiêu điểm, và tổng lại thì có 10 triệu thì tôi cần phải tạo ra một cái doanh số là bao nhiêu điểm số đấy, đúng không ạ? Rồi là lên cái kế hoạch để thực hiện, đúng không? Vậy thì để muốn có khách hàng thì tôi cần phải làm gì? Tôi phải tiếp cận, tôi phải chia sẻ, tôi phải gửi bảng khảo sát, xong là tôi phải thuần thục cái kỹ năng tư vấn này, cái 8 bước ấy. Dạ, thực hành cả nhà nhá. Còn lý thuyết nó không có nhiều đâu, nó chỉ có thế thôi. Còn đâu kết quả nó đến từ việc mình làm, chứ không bao giờ có cái việc học mà nó lại thành kỹ năng mà nó lại ra kết quả được. Nếu thế thì ai cũng thích học, đúng không ạ? Quan Đúng rồi. trọng là từ cái việc học với cái việc ra kết quả nó phải trải qua một cái cây cầu, đấy chính là phải làm và phải kỷ luật, đúng không cô Giang, cô Tuyết? Đúng rồi, học phải đi đôi với hành. Đúng rồi. À, Cho ok. nên là mình thực Có lý hành gì. nhá, quyết định là phải thực Ờ, hành. Tuổi Rồi là bây giờ khai. hết giờ giờ học rồi, chúng ta sẽ cùng nghỉ cái buổi số 5 ở đây nhá. Hẹn gặp lại cả nhà mình trưa mai. Dạ. rồi. Nha. Xin Vâng, em chào chào cả. cô Luyến Nha. ạ. Rồi. Chào Chào Hải cô Duyên. nha, Chào chào mọi Hải, người. chào các cô, anh chị.